Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 30 tháng 8. Trong bản tin hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Hôm 30 tháng 8, người lính cuối cùng của Hoa Kỳ đã rời khỏi Afghanistan, chính thức chấm dứt sứ mệnh của mình ở quốc gia Nam Á. Bắc Kinh đã nhanh chóng chúc mừng thời khắc lịch sử này và khẳng định việc triệt thoái của Washington cho thấy vận mệnh của Afghanistan đã chính thức sang một trang mới. Trước khi rời đi, quân đội Mỹ đã vô hiệu hóa hơn 70 máy bay, hàng chục xe bọc thép và một hệ thống phòng không ở sân bay quốc tế Hamid Karzai. Taliban đã chỉ trích việc Mỹ phá hủy nặng nề sân bay quốc tế, vốn là biểu tượng cho chủ quyền của Afghanistan, và cam kết sẽ sớm đưa sân bay hoạt động trở lại. Trong khi vấn đề Afghanistan vẫn đang châm ngòi cho các cuộc khẩu chiến, thì với vai trò là hai cường quốc đứng đầu thế giới, Mỹ Trung vẫn phải bằng mặt mà không bằng lòng, cùng ngồi lại để giải quyết các thách thức chung về biến đổi khí hậu. Chính quyền Trung Quốc lại có động thái đổ thêm dầu vào lửa khi yêu cầu văn phòng thương mại Mỹ ở Thành Đô ngừng hoạt động. Những thông tin đáng chú ý khác, Đài Loan thiết lập hệ thống phòng thủ bằng máy bay không người lái cỡ nhỏ. Ba Lan đề nghị ban hành tình trạng khẩn cấp ở biên giới Belarus. Iran lên kế hoạch cho vòng đàm phán với Ả Rập Xê Út. Ai Cập tăng cường sản xuất vaccine nội địa trước làn sóng Covid-19 lần thứ tư. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Hôm 30 tháng 8, người lính cuối cùng của Hoa Kỳ đã rời khỏi Afghanistan, chính thức chấm dứt sứ mệnh của mình ở quốc gia Nam Á. Bắc Kinh đã nhanh chóng chúc mừng thời khắc lịch sử này và khẳng định việc triệt thoái của Washington cho thấy vận mệnh của Afghanistan đã chính thức sang một trang mới. Phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nói rằng Afghanistan đã được giải phóng khỏi sự chiếm đóng quân sự của nước ngoài và chính thức bước sang trang mới của hòa bình, thịnh vượng và tái thiết quốc gia. Mặc dù Mỹ và các đồng minh phương Tây gấp rút di tản, nhưng đại sứ quán của Trung Quốc tại Kabul vẫn duy trì hoạt động. Trên thực tế, Trung Quốc đã đi trước Mỹ một bước khi sơ tán công dân khỏi Afghanistan từ nhiều tháng trước khi tình hình bất ổn diễn ra. Hiện tại, Trung Quốc đang ra sức lấp đầy khoảng trống quyền lực mà Mỹ để lại ở quốc gia Nam Á này bằng việc xúc tiến ngoại giao con thoi với tổ chức Taliban. Tuy vậy, Bắc Kinh vẫn chưa chính thức công nhận Taliban là chính phủ trên thực tế và vẫn cảnh giác cao độ với việc các nhóm khủng bố của người Duy Ngô Nhĩ đang tìm cách xâm nhập vào khu vực biên giới dọc theo hành lang Wakhan và Tăng Cương. Trong cuộc gặp với phái đoàn cấp cao của Taliban vào tháng trước, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã bày tỏ hy vọng lực lượng này sẽ thiết lập một chính phủ toàn diện, cởi mở và kiên quyết trấn áp mọi phần tử khủng bố. Các nhà phân tích cho rằng chính quyền mới có tinh thần hợp tác và ổn định ở Kabul sẽ mang lại nhiều lợi ích cho Bắc Kinh, trong đó có việc phát triển các dự án mở rộng và cơ sở hạ tầng ở nước ngoài. Các công ty Trung Quốc được cho là cũng đang để mắt đến các mỏ đồng và lithium rộng lớn của Afghanistan, có giá trị ước lượng ít nhất khoảng 1.000 tỷ đô la. Đội quân cuối cùng của Hoa Kỳ rời Kabul, Taliban giành quyền kiểm soát hoàn toàn sân bay quốc tế Hamid Karzai. Tuy nhiên, sân bay vẫn chưa thể hoạt động trở lại do trước khi rời đi, quân đội Mỹ đã vô hiệu hóa hơn 70 máy bay, hàng chục xe bọc thép và một hệ thống phòng không, được cho là đã ngăn chặn các cuộc tấn công bằng tên lửa của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS vài ngày trước. Quân đội Hoa Kỳ còn bỏ lại một số lượng lớn trang thiết bị bao gồm máy bay chiến đấu, trực thăng và phương tiện quân sự, nhưng hầu hết trong số đó đã bị hư hỏng và không có linh kiện thay thế. Hôm 31 tháng 8, thủ lĩnh cấp cao của Taliban Anas Haqqani đã chỉ trích việc Mỹ phá hủy nặng nề sân bay quốc tế của Afghanistan. Thế giới nên hiểu rõ rằng Mỹ đã lan truyền các thông tin tiêu cực chống lại Taliban khi nói rằng chúng tôi giết hại dân thường và phá hủy các thành phố. Tuy nhiên, kể từ khi tiến vào Kabul, chúng tôi chưa phá hủy bất kỳ thứ gì như cách họ đang làm. Mọi người đều thấy hiện trạng của sân bay sau khi Mỹ rời đi. Sân bay là biểu tượng cho chủ quyền của một quốc gia và các máy bay là tài sản của nhà nước. Nhưng thật không may, Hoa Kỳ lại phá hủy các máy bay và hầu hết các cơ sở hạ tầng khác. Chúng tôi sẽ sửa chữa và sớm đưa sân bay hoạt động trở lại, phục vụ lợi ích của người dân Afghanistan, ông Haqqani nói. Trong khi đó, ông Mufti Enamullah Samangani, thành viên của Ủy ban Văn hóa Taliban cáo buộc sự hiện diện của quân đội nước ngoài là nhân tố thúc đẩy sự gia tăng của các cuộc tấn công khủng bố. Khi Mỹ và đồng minh rời khỏi Afghanistan, sẽ không có lý do gì để các cuộc tấn công như vậy xảy ra nữa, ông nói.
Trong khi vấn đề Afghanistan vẫn đang châm ngòi cho các cuộc khẩu chiến, thì với vai trò là hai cường quốc đứng đầu thế giới, Mỹ-Trung vẫn phải bằng mặt mà không bằng lòng, cùng ngồi lại để giải quyết các thách thức chung. Được biết, đặc phái viên khí hậu của Mỹ John Kerry sắp đến thăm Trung Quốc để thảo luận về vấn đề biến đổi khí hậu với người đồng cấp Giải Chấn Hòa, đánh dấu chuyến thăm lần thứ 2 của ông trong năm nay đến Bắc Kinh. Tờ Thời báo Hoàn Cầu dẫn lời một số nhà phân tích cho rằng, thông qua việc mời ông Kerry đến thăm Thiên Tân, Trung Quốc đã thể hiện trách nhiệm trong việc đối phó với các vấn đề khí hậu và bày tỏ thiện chí sẵn sàng tăng cường hợp tác với Mỹ. Tuy nhiên, Bắc Kinh vẫn sẽ đi theo lộ trình riêng trong vấn đề này và sẽ không để bất kỳ áp lực bên ngoài nào làm xáo trộn tiến trình mà nước này đã đặt ra. Giáo sư Lee Hai-dong thuộc Viện Quan hệ Quốc tế Trung Quốc nói rằng, bằng cách mời ông Kerry đến thăm lần 2, Trung Quốc đã bày tỏ thiện chí tăng cường hợp tác với Mỹ về vấn đề biến đổi khí hậu và thể hiện trách nhiệm cộng đồng quốc tế. Vài ngày trước chuyến thăm của ông Kerry, Wall Street Journal dẫn lời các nguồn tin cho biết đặc phái viên khí hậu Mỹ dự kiến sẽ hối thúc các nhà lãnh đạo Trung Quốc tuyên bố ngừng tài trợ cho các dự án nhiệt điện than, vốn là một trong những tác nhân phát thải khí nhà kính nghiêm trọng nhất. Tuy nhiên, ông Lee cho rằng ý định hối thúc của ông Kerry rõ ràng đại diện cho sự thiếu thiện cảm của Nhà Trắng đối với Trung Quốc. Tôi nghĩ đặc phái viên Mỹ nên từ bỏ việc gây áp lực với Bắc Kinh trong cuộc thảo luận sắp tới, vì chính quyền Tổng thống Joe Biden đang sa sút uy tín với hàng loạt thất bại ở cả mặt trận trong và ngoài nước, bao gồm cả việc chống lại Covid-19 và vấn đề Afghanistan. Trong khi đó, việc hợp tác chống lại biến đổi khí hậu với Trung Quốc có thể là một phần tô điểm cho thành quả từ chính sách của ông Biden, có thể giúp ông ấy gỡ gạc lại hình ảnh, ông Lee nói. Ông nói thêm, việc hợp tác về biến đổi khí hậu giữa Trung Quốc và Mỹ phải dựa trên sự tôn trọng và đôi bên cùng có lợi. Trung Quốc có kế hoạch riêng của mình trong việc loại bỏ dần tiêu thụ than và sẽ không bị tác động trước bất kỳ áp lực bên ngoài nào về việc đẩy nhanh tốc độ như vậy. Vào tháng 7 vừa qua, Trung Quốc đã công bố một kế hoạch chuyển đổi năng lượng sạch và ít carbon nhằm tôn trọng các cam kết đạt mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2060. Trong chuyến thăm của ông Kerry đến Trung Quốc vào tháng 4, Bắc Kinh và Washington đã công bố một thỏa thuận chung rằng hai nước cam kết làm việc cùng nhau về vấn đề biến đổi khí hậu và sẽ hợp tác trên các mặt trận đa phương, bao gồm cả Nghị định thư Paris. Có thể thấy dù ngậm bồ hòn làm ngọt nhưng Mỹ-Trung cũng không thể tránh được sự bất đồng gay gắt. Mới đây, chính quyền Trung Quốc lại có động thái đổ thêm dầu vào lửa khi yêu cầu văn phòng thương mại Mỹ ở thành đô Amtrak Southwest ngừng hoạt động. Hôm 30 tháng 8, Amtrak Southwest thông báo đóng cửa theo luật và quy định của Trung Quốc và tuyên bố không còn hoạt động dưới danh nghĩa văn phòng thương mại Hoa Kỳ ở khu vực Tây Nam Trung Quốc. Theo Reuters, chưa có lý do cụ thể nào được đưa ra cho việc văn phòng này ngừng hoạt động. Ông Benjamin Wang, người đứng đầu của Amtrak Southwest cho biết, đang thảo luận với chính quyền địa phương về các định hướng trong thời gian tới. Ông Wang cho rằng sự việc này có thể liên quan đến quy tắc mới mà Bộ Nội vụ Trung Quốc MCA đặt ra. Trong đó, nước ngoài chỉ được duy trì một phòng thương mại chính thức ở quốc gia này. Hiện MCA chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào liên quan đến vấn đề này. Được biết, Amtrak Southwest là một nhóm vận động thương mại nước ngoài lớn nhất tại khu vực Tây Nam Trung Quốc, hoạt động độc lập với văn phòng thương mại Hoa Kỳ ở Trung Quốc. Lệnh yêu cầu ngừng hoạt động văn phòng thương mại ở thành đô được chính quyền Bắc Kinh đưa ra sau hơn một năm chỉ thị đóng cửa lãnh sự quán của Hoa Kỳ ở thành phố này. Giới quan sát cho rằng đây là động thái trả đũa của Trung Quốc sau khi bị Mỹ đóng cửa tổng lãnh sự quán Houghton một tuần trước đó. Căng thẳng Mỹ-Trung còn xoay quanh việc Washington hỗ trợ Đài Bắc đối đầu với Bắc Kinh. Được Mỹ giúp sức, Đài Loan đang dần nâng cao năng lực quân sự của mình. Bên cạnh đó, hòn đảo cũng thể hiện tinh thần tự lực cánh sinh khi không ngừng bổ sung các trang thiết bị quân sự tiên tiến để đối phó với những áp lực ngày càng tăng từ phía bên kia eo biển. Mới đây, chính quyền Đài Bắc đã phê duyệt ngân sách cho dự án trang bị hệ thống phòng thủ bằng máy bay không người lái điều khiển từ xa, dự kiến được tiến hành từ năm tới. Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh INDSR của Đài Loan đã cảnh báo rằng Trung Quốc này đang thống trị thị trường thương mại toàn cầu đối với máy bay không người lái cỡ nhỏ. Do đó, Đài Bắc có thể sẽ phải đối mặt với mối đe dọa từ máy bay không người lái trong cuộc xung đột tiềm tàng với quân đội Trung Quốc. Báo cáo ngân sách chính quyền Đài Bắc cho biết để chống lại các máy bay không người lái của đối phương, hòn đảo đã lên kế hoạch thiết lập một hệ thống phòng thủ bằng máy bay không người lái điều khiển từ xa nhằm bảo vệ các căn cứ quân sự, cảng và sân bay. Ngoài ra, Đài Loan cũng dự định triển khai các hệ thống này trên các hòn đảo xa xôi, doanh trại, bệ núi cao và các địa điểm phóng tên lửa quan trọng. Hệ thống sẽ có khả năng trinh sát phá hủy các hoạt động máy bay không người lái của đối phương, đồng thời đóng vai trò quan trọng trong việc tăng cường khả năng phòng vệ của hòn đảo. Theo CNA, tổng ngân sách phân bổ hệ thống này là 4,35 tỷ Đài tệ, tương đương với 157,3 triệu đô la Mỹ.
Được biết, lục quân Đài Loan đã trang bị 5 bộ hệ thống phòng thủ bằng máy bay không người lái và 232 khẩu pháo gây nhiễu. Trong khi đó, Hải quân chỉ tiết lộ đã mua 43 khẩu pháo gây nhiễu và Không quân cho biết sẽ thiết lập các hệ thống tại 45 địa điểm trên khắp Đài Loan. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm thứ Ba ngày 31 tháng 8, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cho biết chính phủ nước này đã yêu cầu Tổng thống ban hành tình trạng khẩn cấp tại hai khu vực giáp biên giới với Belarus khi Ba Lan đang phải đối mặt với tình trạng di cư bất hợp pháp tăng đột biến từ phía Belarus. Theo đề xuất, tình trạng khẩn cấp sẽ được áp dụng trong vòng tối thiểu 30 ngày ở các vùng Polski và Lubelski. Theo các nguồn tin chính phủ, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda khả năng cao sẽ phê duyệt tình trạng khẩn cấp trong vài ngày tới, nhằm trao cho chính quyền nhiều quyền hạn hơn trong việc giám sát và kiểm soát tình hình bất ổn ở khu vực biên giới. Tuần trước, Ba Lan đã bắt đầu xây dựng hàng rào thép gai dọc biên giới trong một nỗ lực nhằm hạn chế dòng người di cư đến từ các nước Trung Cận Đông như Iraq và Afghanistan, vượt qua Belarus để xâm nhập vào EU. Vào tháng 8, khoảng 3.000 người đã cố gắng vượt biên trái phép vào Ba Lan, nhưng phần lớn trong số họ đã bị lực lượng biên phòng chặn lại và trục xuất. Các nhà chức trách Ba Lan đang phải đối mặt với sự chỉ trích từ các nhóm nhân quyền do không tiếp nhận người tị nạn di cư và từ chối cung cấp những chăm sóc y tế cho họ. Đáp lại, chính phủ Ba Lan nói rằng đó là trách nhiệm của các nhà chức trách Belarus và cũng không quên chỉ trích chính quyền Minsk đã không làm tròn trách nhiệm. Mối quan hệ giữa Liên minh châu Âu và Belarus đã trở nên tồi tệ kể từ khi Tổng thống Alexander Lukashenko đơn phương tuyên bố chiến thắng trong một cuộc bầu cử mà các đối thủ của ông và các nước phương Tây cho rằng có gian lận. EU đã áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với Belarus và cáo buộc ông Lukashenko cố tình khuyến khích người di cư bất hợp pháp vào Ba Lan và các quốc gia Baltic như Latvia và Litva dưới hình thức chiến tranh hỗn hợp. Trong khi đó, hôm 31 tháng 8, Đại sứ quán Iran tại Iraq cho biết nước này đang lên kế hoạch tổ chức vòng đàm phán thứ tư với Ả Rập Saudi sau khi chính phủ mới của Iran được thành lập. Iran và Saudi Arabia, hai cường quốc Hồi giáo dòng Shia và Sunni ở Trung Đông, đã và đang là đại kình địch của nhau trong nhiều năm và không ngừng ủng hộ các phe phái trong các cuộc chiến tranh ủy nhiệm ở Yemen, Syria và các nơi khác. Hai nước này đã chính thức cắt đứt quan hệ ngoại giao vào năm 2016 và luôn duy trì tình trạng đối đầu từ đó đến nay. Hãng thông tấn bán chính thức của Iran ISNA công bố kế hoạch cho các cuộc đàm phán mới chỉ vài ngày sau hội nghị thượng đỉnh khu vực được tổ chức tại Baghdad nhằm giúp xoa dịu căng thẳng giữa các quốc gia khu vực Trung Đông. Ông Iram Masyadi, Đại sứ quán Iran tại Baghdad cho biết, chúng tôi đã có 3 vòng đàm phán với phía Ả Rập Xê Út và đến lúc này mọi thứ đều đạt kết quả tích cực. Vòng thứ tư sẽ được tổ chức sau khi chúng tôi thành lập chính phủ mới. Hôm 31 tháng 8, chính phủ Ai Cập cho biết nước này đang đàm phán với một đối tác châu Âu để hợp tác sản xuất vaccine, trong bối cảnh nước này đang hướng tới mục tiêu đa dạng hóa nguồn cung để đối phó với những diễn biến khó lường của đại dịch Covid-19. Chúng tôi hiện đang đàm phán với các đối tác nhằm đa dạng hóa các nguồn cung của mình và hy vọng rằng chúng tôi sẽ sớm công bố quan hệ đối tác phù hợp, trước tuyên bố của tiến sĩ Heba Wali, chủ tịch của tập đoàn sinh học Vaxzera của Ai Cập. Trước đó, Ai Cập đã hợp tác với công ty sinh phẩm Sinovac của Trung Quốc để sản xuất trong nước vaccine Vaxzera Sinovac và cho biết khoảng 1 triệu liều đã được phân phối đến các trung tâm tiêm chủng trên cả nước. Tuần trước, Bộ trưởng Y tế Ai Cập Haja Zayed cho biết nước này dự báo tình hình dịch bệnh Covid-19 trong những tháng cuối năm sẽ khá ảm đạm khi các chỉ số cho thấy số ca nhiễm có chiều hướng tăng dần từ tháng 9 trở đi và sẽ đạt đỉnh vào trung tuần tháng 10 và đầu tháng 11. Trong những tháng gần đây, Ai Cập cũng đã nhận được các lô vaccine do Sinopharm, AstraZeneca, Sputnik, Sinovac và Johnson & Johnson sản xuất, cũng như các lô hàng viện trợ từ tổ chức COVAX. Hôm 31 tháng 8, Ai Cập báo cáo 263 trường hợp mới, nâng tổng số lên 288.162 ca, trong đó có 16.727 trường hợp tử vong. Các quan chức và chuyên gia cho biết con số thực tế có thể cao hơn nhiều nhưng không được phản ánh trong số liệu của chính phủ, vì tỷ lệ xét nghiệm thấp cũng như các ca tái nhiễm chưa phát hiện. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.